cưới. Quang Bảo và Cát Tường xin được chào mừng quý vị. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu Là Cưới. Hồi nãy anh mua lộn rồi. Cái này là loại ban đêm. Cái anh này anh nói cái gì? Có vụ này nữa hả? Ngay bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Xin mời. Rồi, mời hai bạn. Chị Tường, chị có thấy là anh chàng này nhìn quen quen không chị? Hai em quen chị không? Quen đúng không? Dạ quen. Quen à? Có quay làm chương trình chung với nhau rồi. À. Tường làm chương trình chung với hai bạn này rồi. Thôi bây giờ hai bạn giới thiệu về mình cho khán giả được biết đi à. Dạ, lần đầu tiên em xin chào chị Cát Tường với lại toàn thể quý vị khán giả. Với lại anh Quang Bảo. Em tên là Tư. Hiện tại là nhạc công tự do chơi piano. Hiện tại thì sinh sống ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Rồi Dạ. em gái. Dạ em chào hai anh chị, em tên là Tường An. Em là giáo viên dạy vẽ và các môn kỹ năng cho trẻ. Hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Dạ cũng tình cờ là lúc đó tụi em Chat với nhau trên mạng. Thì lần đầu tiên thì em cũng lướt á, với cái app đó thì em thấy toàn là nam không à. Thì em tức quá. Em có một cái phần mà gọi là mua kim cương để chọn được giới tính. Bỏ tiền vô đúng không? Dạ, bỏ tiền vô thì lúc đó em bỏ 70.000 để em mua kim cương. Thì thấy bạn này, bạn ơi ở lại nói chuyện với mình nha, đừng có chạy nha, tại vì mình nói chuyện với ai cũng chạy hết. Là bạn nói với Giang vậy đó hả? Dạ đúng rồi. Dạ. Nhưng mà cho Tường chị hỏi là mắt bạn bị sao? Em hay bị khiếm thị bẩm sinh từ nhỏ. Dạ. Khiếm thị là bạn có thấy được gì không hay là hoàn toàn không thấy? Dạ, cũng thấy mờ mờ thôi chị. Vậy mà vẫn lên app nước. Mờ là được mức ha. độ như nào, là vẫn coi trên mạng, coi Facebook rồi này kia được á hả? Không, em thì em sử dụng cái phần mềm hỗ trợ cho người khiếm thị, nó được tích hợp trên những cái smartphone. Ủa vậy là em có thấy được mặt bạn gái của mình không? Dạ, sơ thấy được, biết là cái mặt thôi. Em cũng thấy một phần nhưng mà thấy không rõ nét mặt. Ví dụ như là em thấy thì em biết cái đó là mặt, biết đó là mũi, biết vậy thôi. Rồi lúc mà bạn chat lần đầu tiên bạn có nói cho An biết là mình như vậy không? Chưa đâu, em cũng chưa có dám để cho bạn ấy thấy mặt em. Em cũng ngại ngại. Nói chuyện hồi một lâu á thì em xoay cái camera thì bạn ấy mới nhận ra. tại vì lúc đó em cũng chỉ nghĩ là nói chuyện bạn bè, mình nói chuyện với người này như vậy thì người này cũng vui. Mình cũng có người nói chuyện hợp với mình. Vậy thì từ cái bạn bè đó thì làm sao nảy sinh được cái tình cảm với hai bạn? Ai tỏ tình với ai trước? Cũng nói chuyện một thời gian lâu, thấy bạn này nói chuyện dễ thương quá. Rồi càng lúc càng thấy hợp với nhau, tối nào cũng nói chuyện tới khuya đó. Rồi em cũng quyết định là một ngày hẹn gặp nhau. Mà mới đầu gặp thì bạn ấy cũng không chịu gặp. Rồi lúc em cũng cảm thấy hơi nản. Sau đó thì quyết định gặp nhau ở công viên, hẹn ở công viên Gia Định. Cũng không có nghĩ là có tình cảm gì hết đó, nhưng mà chỉ là bạn bè nói chuyện lâu rồi muốn gặp nhau như thế nào thôi. Rồi em có dẫn bạn đó đến chỗ em làm, tại vì em làm buổi tối ở quận 3 thì em có dẫn bạn đó đến nghe nhạc. Tại đó giờ cái môi trường của em tiếp xúc, tại vì nhà em ở quận 12 mà khu vực đó thì nó cũng mới phát triển gần đây thôi, thì nói chung là những cái nơi sang trọng đồ hoặc là những cái nơi mà nó đậm tính nghệ thuật á, em không có tiếp xúc nhiều. Mặc dù em là người rất nghệ thuật, hồi từ nhỏ tới lớn em luôn cảm giác tức là luôn muốn một lúc nào đó mình gặp một anh chàng nào đó có thể đánh được bàn piano. Anh này trong một khung cảnh quá tuyệt vời của một buổi tối tại một cái phòng trà đó, rất là đẹp, thì cảm thấy rất là ngưỡng mộ cái anh này. Anh đánh quá hay, cảm thấy là mình gặp người này rất là may mắn với mình. Cái hôm đó tự nhiên cảm thấy muốn học piano. Cái lần là chơi với anh này lâu hơn. Có nghĩa là vẫn chưa phải là cái tình yêu, Dạ, mà chưa. chỉ muốn Chỉ là làm ngưỡng bạn mộ thấy thôi, thú đúng vị thôi. Dạ. Rồi đến lúc nào thì mới là chính thức hẹn hò yêu nhau? Dạ, cái khoảng thời gian sau đó là em có học một cái khóa học về kỹ năng ở gần chỗ nhà anh này luôn. Cứ mỗi lần mà học xong là hẹn anh này ra, càng nói chuyện thì thấy anh này càng có đó, nó rất là trong sáng. Cái cảm thấy thích cái điều đó. Rồi ai là người coi như là chủ động nói lời tỏ tình với nhau? Tụi em hầu như là không có nói lời tỏ tình. Tại vì lúc đầu ảnh bị như thế này em cũng cảm thấy mình thích ảnh, nhưng mà nghĩ là mình thích cái người này như vậy, rồi lỡ mình thích nhiều quá thì sao, rồi lỡ thích như tức là tình cảm mình nó nảy sinh lớn quá rồi thì mình sẽ khó dứt ra. Mà nếu mà mình đã quyết định không chọn ảnh á thì mình khiến cho ảnh thích mình á thì cả hai bên đều không có vui. Dạ. Nhưng mà thành ra đó cũng nói thẳng với ảnh là anh đừng thích em sẽ không đáp là tình cảm của anh đâu. Dạ. Là em ái ngại về việc anh bị khiếm thị ấy đúng không? Dạ. Vậy thì cuối cùng sao mà lại yêu nhau? Từ hồi nào không tới, hồi nào không hay hay sao? Dạ, hồi lúc nào không hay luôn. Chỉ là cứ gặp hoài là cảm thấy là thích ảnh, bắt đầu mình thấy nhớ.
Hai bạn quen với nhau đến thời điểm này là được bao lâu rồi? Dạ khoảng 6 tháng rồi. Trong 6 tháng thì có những cái kỷ niệm gì vui, những kỷ niệm gì buồn, đáng nhớ giữa hai bạn? Vui thì em với bạn đi Vũng Tàu. Lần đó là lần đầu tiên đi chơi luôn. Thì em thấy bạn này cũng nhí nhảnh này kia, giống con nít lắm. Chỉ tắm biển nhưng mà cứ nhảy nhót rồi cười rồi hát này nọ, thấy vui lắm. Lúc mà tụi em lên núi thì thấy cái cảm giác giống như là trong phim vậy đó, thấy lãng mạn lắm. Vì hôm đó không biết ảnh cảm thấy sao mà ảnh khóc. Sao bạn khóc? Khóc thì tại là hạnh phúc chứ không phải là khóc thì buồn cái gì đó. Biến cố gì không? Dạ thời gian đầu là có, em cũng khá là ngại. Nói chung là phải gồng, kiểu như là thôi kệ đi, kệ hết đi coi như mình không thấy ai hết. Nhưng mà càng sau này thì càng hiểu nhau rồi, nói chung là mình hiểu được công việc của ảnh. Và trong cái quá trình làm việc của em thì ảnh cũng ủng hộ rất là nhiều cho em. Thì em thấy không còn ngại mà hơn hết là rất tự hào về ảnh. Bạn đã dẫn anh về cho gia đình bạn biết chưa? Dạ có. Phản ứng của gia đình như thế nào? Thật ra nhà em rất là dễ, nhưng mà nói chung là ba mẹ thương em lắm. Mới đây nhất là em có hỏi cảm thấy anh Tư thế nào, thì nói chung là mẹ cũng không có gay gắt như hồi trước, nhưng mà mẹ cũng chưa có thật sự là đồng ý. Nói chung là có sự phản đối nhưng mà cũng không quá là gay gắt. Dạ. Phía gia đình Tư thì sao? Gia đình em thì quan trọng là bên bạn gái đồng ý là cưới liền. Có một chuyện nó cũng vui mà nó bị hài một xíu, là lần đó là ngay cái ngày đèn đỏ của bạn gái thì bạn em á là có nhiều lý do không có đi ra ngoài được, không ra ngoài được thì sao mà mua băng vệ sinh. thì lúc em không biết làm sao, em cứ nghĩ là bây giờ thôi về để anh đi mua cho. Xong em đặt Grab đi, xong rồi em mới nhờ anh tài xế vô mua giùm. Trời đất ơi. Xong cái anh mua xong rồi trở về, cái bạn gái em mở ra không hài lòng cái la em một trận. La em là tại sao anh mua cái này, loại này không có xài được thì sao anh mua. Em điện lại cho anh hồi nãy, em hỏi coi anh có đi xa chưa. Cái em nói với ảnh là hồi nãy anh mua lộn rồi, cái này là loại băng đêm. Cái anh này nói cái gì, có vụ này nữa hả? Không phải thông cảm, đàn ông người ta không có biết, hiểu không? Không Ủa biết. mà sao vậy? Em thử ảnh hả hay là em thiệt vậy? Dạ. Tại vì bị cái vấn đề đó em rất là bực. Có ghen tuông gì không? Em không thấy bạn em biết bạn em đẹp xấu như thế nào, rồi có người xung quanh bao nhiêu người để ý bạn gái mình gì không? Có ghen tuông gì không? Có cũng khá nhiều cái gì. Coi điện thoại em cũng nhìn kia cái nghía vậy. Nhưng mà nhiều khi thấy không được như, nhưng mà mình cũng biết là bạn ấy đang bật cái ứng dụng chương trình gì. Mà ảnh ghen dễ thương lắm, nói chung là ảnh ghen thì cái mặt ảnh xịu xuống chứ ảnh không có nói gì hết trơn á. Rồi anh có làm cho em ghen không? Nghệ sĩ quá mà, đánh piano hay quá mà. Dạ em thì không có ghen, nhưng mà có một lần rất là tức. Là bạn gái cũ của ảnh chia tay nhưng mà vẫn là bạn với ảnh. Cái hôm đó là có mời em với ảnh đến nhà chơi, nhưng mà trong lòng cũng nghĩ là chắc thể nào đến thì cũng sẽ làm kiểu này kiểu nọ, chọc tức mình cho coi. Cái đến đây thì đúng là vậy thiệt. Cái bạn nữ kia thì cứ đút ảnh ăn, kiểu như là hiểu tính ảnh rồi, thì đút ảnh ăn là ảnh ăn. Cái mình tức nghẹn họng luôn. Ảnh cũng không hề để ý đến cái chuyện ngồi, là bạn nữ ấy ngồi ở bên đây là nha, chỗ em, còn em thì ngồi bên kia. Ảnh ngồi ở giữa. Anh quay quanh đây xíu luôn. Dạ đúng rồi. Cái xong rồi ăn xong dọn vậy thì em đi rửa chén, cho hai người đó ngồi nói chuyện với nhau với nha. Lát em nghĩ lát về tụi xử cho chữa. Hay quá ha. Xong ý tứ gì chơi nhà cưng? Dạ tối em cũng vô tư quá, em cũng nghĩ là hơi là bạn bè mà cũng vui, cho nên là em không có nghĩ gì hết. Em còn định rủ đi karaoke chung nữa. Trời ơi. Chắc là em tính là năm sau là nói chuyện với gia đình để cưới luôn á chị. Nhưng mà về phía gia đình em là vẫn còn khó khăn đúng không? Dạ mẹ em thì nói chung là mẹ cũng biết là quyết định ở em thôi. Có điều thì mẹ cũng hơi buồn cho em. Còn cha em thì dễ lắm, nói chung là cha quan niệm là cái sự lựa chọn là ở con cái, sướng khổ là ở con, còn việc ba mẹ là lo hết cho con là được rồi. Nói chung là tụi em vẫn cố gắng làm những điều tốt nhất cho mẹ. Còn về tình cảm của mẹ thì chỉ mong là mẹ sẽ vui. Mình mong muốn đối phương thay đổi điều gì? Em thì em không mong muốn anh thay đổi điều gì, chỉ là cố gắng vì nhau thôi. Tại vì em biết tính của em á là kiểu như là em sợ
sợ là lỡ mà sống chung với nhau rồi có những rất là nhiều vấn đề nảy sinh, thì lúc đó không biết là mình có vì một lúc nào đó mình quá bực bội mình la hay không. Tại vì mà mình la như vậy thì tất nhiên là chỉ như vậy thôi, chứ là mình bực mình la chứ mình không có ý gì, nhưng mà sẽ là trong cái khuôn tổn thương hoặc là buồn gì đó, thì em sợ cái điều đó. Thế là ở bản thân em là chính. Em có hay la không? La nhiều lắm. La em chịu đựng quá trời. Chịu đựng quá trời luôn. Bây giờ em quen rồi. Quen luôn. Nhiều khi la em cười. Em muốn bạn gái em thay đổi điều gì? Dạ thì bạn gái em thì hiện tại thì có nhiều cái là cái như thời gian thì hơi trễ chút xíu. Ví dụ làm gì thì hay đến trễ kiểu vậy, rồi hay ví dụ như tới giờ cuối thì hay gấp thì mong muốn là sau này là hợp lý hơn thôi. Ra thì Tường nghĩ Quang Bảo cũng vậy nữa, rất là ngưỡng mộ tình yêu của hai bạn. Trước mắt thì tạm thời là cũng vượt qua ải gia đình hai bên, nhưng mà để mẹ em vui và chấp nhận cái hôn nhân của em thì cũng còn là một cái quá trình để cho hai bạn phấn đấu và chứng minh cho gia đình là cái sự lựa chọn này là đúng. Thì hai bạn phải cố gắng nhiều hơn nữa. Chị Tường cũng không biết nói gì hơn, nghĩa là những cái lặt vặt thì hai bạn hiểu nhau hết rồi, chịu đựng nhau thì nắm chặt tay nhau. Em sẽ là đôi mắt cho anh ấy và anh ấy sẽ làm tất cả mọi thứ cho em. Chị hy vọng đây là một cái kết thúc đẹp giống như trong phim vậy đó, và chúc cho cái tình yêu này sẽ có là một cái kết thúc rất là có hậu. Dạ, em cảm ơn chị. Em thì chỉ có em thì em chơi piano là chính, nên là em muốn gửi tặng cho bạn gái em một bài hát. Chơi piano là chính, mà tặng gửi bạn em một bài hát. Rồi mời em. Rồi mời em. Và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Vì yêu em, ngày mai anh thêm vững bước trên con đường dài. Em có nghe mùa đông những ngọn đèn vàng. Anh nhớ em, anh nhớ em. Miên man bên trang thư tình gửi đến em. Bạn đời ơi, anh mơ một sáng tỉnh giấc, mắt anh kiếm tìm, tai anh lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi, và vòng tay anh rộng mở đón em vào lòng. Hay quá. Giọng hát cũng rất là đầm ấm và ngọt ngào. Còn em thì em có chuẩn bị một bài thơ cho ảnh. Em đã sống cuộc đời của cỏ, yêu ngây dại và em rất khờ. Những cuộc tình gần, những cuộc tình vỡ, đôi lần nhắc lại vẫn còn nức nở. Mình gặp nhau chẳng biết vì đâu, anh là giấc mơ em từng chôn giấu. Tiếng nhạc bay đưa em vào cõi lạ, anh dìu em qua những sầu đau. Từng ngón tay mây đan vào nhau, em nhớ mãi lần đầu hôn môi ấy. Mỗi lần nhắc lại tim vẫn bồi hồi, hơi thở nóng hổi mình đã yêu bao lần. Cảm ơn anh món quà bí mật Chúa đã gói ghém qua từng ngày, gửi đến em trong giấc ngủ say. Ngày hôm nay em biết là hạnh phúc, chỉ cần một lời chúc điệu cười. Tháng 10 gió lạnh cũng ấm hơi, tình yêu mang hoa rải khắp trời. Em ước mai này vẫn nắm tay, vẫn say trong giấc mộng ban đầu. Tuổi già thủ thỉ bên tiếng nhạc, tóc bạc vẫn xanh tình chúng mình. Sao nhạc sĩ thấy bài thơ của bạn gái mình tặng mình như thế nào? Dạ rất là cảm động. Chúc hai em hạnh phúc nha. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình. Đầu tiên chúng ta sẽ có những phần quà như sau. Chúng ta có một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng của Aquino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ thương hiệu Allen trị giá 15 triệu đồng. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng của Mom and Baby Casting. Một thẻ xem phim 1 triệu đồng của Cinebox. Và ngoài ra là 3 bình sữa Thần Thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Xin mời hai bạn. Thì quay ngược vậy, quay xuống. Quay xuống, đúng rồi. Dừng lại. Một thẻ xem phim. Rồi,
một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng của Cinebox. Xin chúc mừng hai bạn. Hạnh phúc nha. Dạ, em tên là Phạm Thị Hương Trang, em năm nay 23 tuổi và hiện tại thì em chỉ ở nhà để dưỡng thai. Vô giới thiệu sóc hàng của chị. Và bây giờ sẽ là cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi mời hai bạn. Mời hai bạn giới thiệu về mình. giới thiệu. Dạ, em tên là Phạm Thị Hương Trang, em năm nay 23 tuổi và hiện tại thì em chỉ ở nhà để dưỡng thai. Vô giới thiệu sóc hàng của chị. Em 23 tuổi ở nhà dưỡng thai. Rồi thôi từ từ để biết tên đi. Từ từ bình tĩnh để chị bình tĩnh cái đã. Dạ. Rồi mời em. Dạ, em là Nguyễn Minh Hiếu. Năm nay em 24 tuổi. 4 tuổi. Dạ, em ở là nhà đầu bếp dưỡng. ạ. Khoan, trước tiên phải hỏi thăm thai phụ. Em thai bao lâu rồi? Dạ, em được 6 tháng rồi. Rồi hai bạn quen nhau được bao lâu rồi? Dạ, tụi em quen nhau được 9 tháng rồi chị ạ. Nhưng mà cái cơ duyên nào hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Dạ, tụi em làm chung ở khách sạn. Bạn này mới vô làm thì tụi em có nhìn mặt biết nhau thôi. Nên là cứ hay xuống nhà bếp xin ăn. Buổi tối em còn chạy thêm Uber nữa. Dạ, thì Giỏi quá. là bạn này bạn có ra bạn book trúng xe của em luôn. Trời ơi, đâu mà hay vậy? Vô tình như vậy thì thế là hai tụi em biết nhau rồi nói chuyện với nhau nhiều hơn. Bao nhiêu lâu gặp nhau, bao nhiêu lâu sau thì chính thức yêu nhau? Dạ, 3 ngày. Hả? Ủa vậy cái ấn tượng ngày đầu tiên gặp nhau chắc là phải dữ dội lắm đúng không? Vậy. Là lúc đó như thế nào? Cái ngày đầu tiên gặp nhau á? Tại vì ảnh giỏi quá cho nên ở trong bếp ai cũng nói là anh này rất là giỏi, là vì làm 2 công việc như vậy. Xong rồi mình thấy ảnh cũng dễ thương, chững chạc lại giỏi giang nữa. Vô tình ngày hôm đó bút xe trúng ảnh thì lúc đó hai đứa mới nhắn tin nói chuyện qua nói chuyện lại với nhau. Đi làm về là hai tụi em cứ đi chơi đi vòng vòng khắp thành phố vậy á. Xong rồi đến ngày thứ 3 bạn ấy rủ lên nhà chơi là xem như lời đó lời tỏ tình luôn. Ủa rủ lên nhà liên quan cái chuyện tỏ tình? Kiểu như lên đó mình nói chuyện yêu đương. Nhanh quá rồi, có kỷ niệm đáng nhớ nào, có kịp đi chơi có hay chuyện làm đi gì chơi vậy? vui buồn ghen tuông gì chưa? Dạ, nhiều thời gian yêu nhau cũng nhiều thì cũng có nhiều chuyện xảy ra đúng không? Nào, ví dụ? Là ngày 23 tháng 11 là cũng là lần đầu tiên mà em cảm thấy mình trưởng thành, như là biết kiếm tiền, biết dùng cái đồng tiền đó để lo cho người khác. Là tới trước giờ bản thân mình sống vì bản thân mình nhiều quá. Dắt gia đình của ấy đi chơi. Dắt cả nhà đi chơi luôn? Dạ. Em dắt cả nhà của Dạ, đi chơi. em có gọi cho gia đình nhà mình đó, thì nhưng mà mẹ em biết chắc em với mẹ khắc khẩu á, là không có nói chuyện được nên mẹ em chắc cũng không có đi. Vậy là em đưa bạn này về nhà, em về nhà giới thiệu cho ba mẹ luôn? Dạ, giới thiệu cho mẹ trước, tại vì ba với mẹ em không có ở chung với nhau. Rồi là mời đi chơi thì nhà em đi luôn, đi đông không? Dạ đi có mẹ em với lại người ba sau của em. Mẹ với ba sau, mẹ với Dượng. Dạ, mẹ với Rồi đi đâu, đưa nhau đi đâu chơi? Dạ, đi Đà Lạt ạ. Đà Hay Lạt. quá. Có chuyện dở khóc dở cười gì trong cái mối tình của hai bạn không? Là chuyện dở khóc dở cười chắc chỉ là ghen tuông thôi gì ạ. Ai ghen với ai? Em hai người đều ghen với nhau hết ạ. Sao? Cũng liên quan đến người yêu cũ thôi. Chia tay rồi thì người yêu cũ vẫn là bạn thì cũng bình thường, nhưng mà đôi khi mình lôi cái chuyện gia đình của mình ra nói nhiều quá thì cảm thấy không thoải mái như thế. Người yêu cũ nhắn tin với bạn hỏi thăm này nọ thì mình cảm Rồi thấy cái chia sẻ luôn mà hết người làm bạn hả em? tại vì cũng có gặp anh này mấy lần rồi nên em cứ nghĩ là anh này sẽ nghĩ là thoải mái. Sau này khi mà có em bé rồi thì giống như là em buồn bã quá, em mới anh đó vô tình nhắn tin hỏi thăm thì em mới trả lời. Là bạn này chia tâm sự với bạn trai cũ của bạn này. Coi như là bạn ghen. Rồi sao xử lý cái việc đó như thế nào? Thì em không nhắn nữa. hai tụi em ngồi nói chuyện lại với nhau. Còn bạn này thì có làm gì để em phải bực mình không? Dạ hầu như là không có. Nhưng mà hai bạn có thấy là mình đến với nhau nhanh quá không? Vậy kế hoạch của hai bạn sắp tới là gì? Ủa hai bạn đám cưới chưa? Dạ chưa. Tụi em là cũng đã lên kế hoạch là chụp hình rồi làm thiệp, là có dự định ngày cưới hết rồi. Nhà em cũng xuống dưới nhà bạn ấy nói chuyện ở dưới quê rồi ạ. Cái lúc mà em lên kế hoạch đám cưới đó là lúc đó có bầu chưa? Dạ có bầu rồi. Có bầu rồi trước khi một tháng. mình mới lên Dạ. kế hoạch. Dạ đúng rồi ạ. Lúc đầu thì mẹ em lại không chấp nhận như vậy, kiểu như hai đứa còn quá trẻ. Nhưng mà lúc sau một thời gian thì em có nói chuyện lại với gia đình mình thì cũng có lên kế hoạch là dự tính ngày đám cưới, làm bố mẹ em lại chấp nhận. Sau đó thì hai bên gia đình lại không có hòa thuận với nhau. Phong tục. Mà bạn nói cái phong tục nó khác nhau là sao? Là do văn hóa hay Đúng là rồi, do cái văn hóa vùng miền. Bên dưới quê bạn là phong tục nó là phải trình lễ, là nhà em lại nguồn gốc là miền Bắc, không có thỏa thuận được với nhau trong cái làm lễ thôi. Dạ, tại vì nó kéo dài quá, gần sát ngày cưới rồi thì lại không có câu trả lời cho bên nhà gái. Đó là nhà gái người ta
Cảm thấy bị tổn thương đúng không, cho nên là Tổn thương nhiều. Nhưng mà ý là mẹ em muốn làm như thế nào, cái phong tục của mẹ? Mẹ em muốn làm theo cái kiểu nhà Bắc, tức là đến cái ngày hành hôn, đến cái ngày mà rước dâu đó là các sính lễ này nọ là sẽ mới là đầy công đủ. khai. Phong tục người miền Tây em á, là khi mà bàn chuyện đám cưới thì nhà trai phải trình lễ cho gia đình bà con dòng họ nhà gái biết là như thế nào. Hiểu rồi, có nghĩa là rồi. gọi là cái gọi là đi dạm ngõ là có cái Dạm tiền ngõ nát đó. á, ví dụ như là nhà trai qua cưới cô dâu là có 6 mâm, trong đó là có hoa, có rượu, có gì đó, rồi bông hoa, bông tai, sính lễ, hay là tiền bạc 5 triệu, 10 triệu gì đó là phải trình trước. Dạ, đúng rồi. Nếu mà có đám hỏi thì mới trình, còn nếu mà gom lại cái ngày đám cưới thì không cần phải trình gì, nhưng mà phải thông báo cho nhà gái người ta biết để người ta chuẩn bị cái đám cưới cho đàng hoàng, chứ không phải là nhà em là bắt là phải trình bao nhiêu lễ đó. Mà chỉ vậy thôi mà là mâu thuẫn mà không cho cưới đó hả? Tại vì cái ấn tượng đầu tiên với mẹ em với lại Trang là không được tốt lắm, tại vì lúc đầu mẹ em là người không chấp nhận. Trang có bầu trước rồi cho nên mẹ em không có chấp nhận, đúng không? Đúng rồi. Lúc đó tâm trạng của hai bạn như thế nào? Em bế tắc lắm, em cũng không biết phải làm như thế nào. Lúc đó là em thì bị áp lực của gia đình mình, còn em cứ áp lực qua anh này thôi, chứ em cũng không biết phải làm như thế nào. Rồi cuối cùng thì Bạn ấy hủy đám cưới. cũng có dự tính là đã lên đến bệnh viện Từ Dũ rồi. Là đến bệnh viện Từ Dũ để làm gì? Để bỏ. Là tại vì em bị áp lực của gia đình mình, với lại bây giờ để như vậy thì tai tiếng á. Kiểu như để mà gia đình bạn trai không có chịu cưới á, đúng không? Vô tình ngày hôm đó em đi lên tới bệnh viện thì mẹ em gọi, thì lúc đó cái nước mắt nó cứ trào xuống. Mà lúc đó là mấy tháng rồi? Dạ lúc đó là 2 tháng mấy à. Cho nên em cứ nghĩ là lớn quá cho nên em không dám làm, rồi cứ ngồi khóc ở trước cửa bệnh viện vậy đó, cho tới khi mẹ gọi thì mẹ hỏi đang ở đâu thì em chỉ trả lời là đang ở bệnh viện. Rồi xong rồi mẹ em gọi cho anh này. Cảm xúc của em lúc đó như thế nào khi mà hay tin là bạn gái mình định làm cái việc dại dột như vậy? Kiểu như mình vừa trách mà mình thấy mình thương nhiều hơn giờ, tại vì phận con gái mà kiểu như người ta bị tổn thương nhiều quá, còn mình là đàn ông, mình phải biết chăm sóc cho người ta, tại vì mình đã dám làm như vậy thì mình phải dám nhận. Đó là sau với thấy bố mẹ thấy mình cũng nỗ lực nhiều quá, với lại thấy cũng chịu khó làm ăn thì bố mẹ cũng chấp nhận. Là bây giờ hai gia đình đã nói chuyện lại với nhau rồi, Ổn thỏa hết chưa? Bây giờ thì chưa có dự tính lại ngày cưới, nhưng mà nhà em đã có kiểu như đã hỏi thăm thường xuyên hơn, nói chuyện có nghĩa là chấp nhận dễ dàng hơn. Dạ. Chấp nhận. Rồi vậy kế hoạch trong tương lai của hai bạn là sao? Thì tụi em chỉ cố gắng đi làm rồi lo cho con trước đã chị. Thì xong rồi. Đầu tiên bây giờ là ưu tiên cho con trước. Bây giờ là hai bạn vẫn ở chung hay là ở riêng? Dạ tụi em ở chung với nhau. Em ở rể. Thật sự thì giờ chị Tường cũng không biết nói như thế nào, mà mọi việc thì nó cũng đã lỡ hết rồi. Mà cái này cũng là một cái bài học kinh nghiệm cho những bạn trẻ. Nhiều khi mình yêu nhau thì mình cũng phải suy nghĩ kỹ, từ tốn mình quyết định. Mình chọn rồi thì trước sau gì cái điều này nó cũng tới thôi. Có một đứa con là một cái kết quả của tình yêu rất là đẹp. Tuy nhiên nếu như mình chuẩn bị cái tâm lý kỹ trước đó thì mình sẽ được hai gia đình đón nhận, và em sẽ không bị cái cảnh là tổn thương như bây giờ. Đó là điều rõ ràng, em thấy không? May mắn là em gặp được một người đàn ông có trách nhiệm. Cái việc mà em cần làm là phải thật sự là thư giãn đầu óc, chỉ tập trung cho sức khỏe, nghỉ dưỡng để lo cho đứa con của mình. Về phía em là bây giờ vừa coi như sắp làm ba nữa, phải nỗ lực nhiều hơn nữa trong cuộc sống, cố gắng để lo kinh tế ổn định. Dạ, em chắc em sẽ dành lời này nói với gia đình hai bên. Thôi đứng lên đi em. Nếu bố mẹ xem được chương trình này thì con xin gửi lời đến gia đình mình là bản thân con cũng lớn rồi, thì tôn trọng quyết định của con, tạo điều kiện giúp đỡ cho con sau này có một cái đám cưới cho con, tại vì con cũng là con trai út trong nhà. Con cũng gửi lời đến ba mẹ là hãy hiểu cho con, vì dù sao con cũng là con gái. Những cái lỗi lầm mà từ trước tới giờ con với lại Hiếu gây ra thì mong ba mẹ bỏ qua. Em hết rồi. Chị nghĩ là ba mẹ nào thì cũng sẽ thương con cái thôi. Có thể là giận cái lúc đầu, nhưng mà thời gian, tại vì máu chảy ruột mềm, chúng ta đều là một gia đình hết. Và đặc biệt là khi em sinh đứa con ra, chính đứa bé nó sẽ làm cái chất xúc tác, là keo dính để hai gia đình bên nội bên ngoại sẽ gần với nhau hơn. Bây giờ còn một chút khó khăn nữa thôi,
cố gắng vượt qua, và chị tin chắc chắn rằng hai bạn sẽ, nếu như mình vẫn kiên trì và mình giữ mãi cái tình yêu của mình thì gia đình hai bên sẽ chúc phúc cho em. Chúc cho hai bạn không xa sẽ có một đứa bé rất là dễ thương trong gia đình và một cái đám cưới thật ý nghĩa giống như là điều hai bạn mong muốn. Cố gắng nha. Và bây giờ sẽ là vòng xoay may mắn của chương trình Yêu Là Cưới. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một trong những phần quà sau đây. Đầu tiên đó chính là chiếc Smart TV 32 inch 4.690.000 đồng của Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến thương hiệu Allen trị giá 15 triệu đồng. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng để mà có được những cái khuôn đúc tay tình nhân rất là đẹp đến từ Mom and Baby Casting. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và 3 bình sữa của chương trình Yêu Là Cưới. Các bạn muốn cái gì? Quay đi nào. Quay đi. Bình sữa. Sắp sinh con rồi. Chờ ảnh cưới cũng được. Chưa chụp ảnh cưới. Ảnh cưới đúng không? TV coi giải trí. Vậy là cái gì cũng được hết. Yeah. Voucher nào cũng có ý nghĩa cả. Và phần quà các bạn sẽ nhận được đó là một chiếc TV Akino 4.690.000 đồng. Chúc mừng các bạn. Đây, một chiếc TV, chúc mừng hai vợ chồng nha. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng đã hết rồi. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ Bảy tuần sau trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media, cũng như là cổng thông tin Love TV. Các cặp đôi nào muốn chia sẻ câu chuyện của mình hãy đăng ký đến fanpage Yêu Là Cưới các bạn nhé. Quang Bảo và Cát Tường xin chào, hẹn gặp lại quý vị. Là cưới. Em đã loại chồng em 3 lần rồi, lùn xấu quá trời luôn. Chồng em nói làm nghe em tào lao, năn nỉ em quá trời luôn. Lấy cái đầu đập vô luôn cái bum nứt cái luôn. Nick quý tử phải không mà ghi là nick quý tử nên em ghét, em không thèm làm quen luôn. Ngồi như vậy em chụp đầu ra em hôn luôn. Từ từ cái người ta không cho hôn thì sao? Đến hồi mà anh thả ra là cái môi em nó sưng luôn, em mới đập cho một cái, em bảo chưa không ai bây giờ sao mà hôn người ta sưng hết môi vậy. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.